Kính thưa quý vị, và tiếp theo chương trình ngày hôm nay, Huyền Thương gửi tới quý vị khán giả một bài hát chèo do soạn giả Mạnh Hùng Quan Họ viết lời theo điệu Chinh Phụ với tựa đề Cười Người Chiến Sĩ Vô Danh. Chiến sĩ vô danh đã cho nước Việt hóa thành dòng mây, một bia chẳng rõ tháng ngày, vùi trong đất lành đặc dày cỏ xanh.